Hôm nay mình sẽ đọc bài thơ viết bởi Tuệ Nga và có tựa đề là Tuyết rơi lạnh cả mây tần. Mình đọc bài thơ này, mình nghĩ đến mình cũng tức cười chính mình, cho nên mình sẽ đọc bài thơ này. Tuyết rơi lạnh cả mây tần, chiều nghiêng nắng quái vàn hoe, đọc câu thơ cổ mình khoe tuổi mình. Nắng hạnh đào, gió bình minh, còn trong tâm tưởng hương quỳnh mùa xa. Tuổi chiều tóc trắng mai hoa, trong thơ ai vẽ đóa hoa vô thường. Viết gì chị gửi em thương, băn khoăn lại vẫn nỗi buồn tha nhân. Trên ven mấy ngã đường trần, về đâu tâm sự ngại ngần mưa mau. Nhân gian chuỗi vạn cổ sầu, đầy trời tuyết phủ lạnh màu quan san. Lòng sao giá buốt nỗi hàn, trắng chiều tuyết đổ bát ngàn tuyết bay. Rưng rưng niềm nhớ vơi đầy, con chim trốn tuyết giữa ngày vào xuân. Tuyết lơi rạnh cả mây tần, tìm xuân thơ gửi gió xuân hững hờ. Ai đem sầu rót vào thơ, bài thơ xuân hẹn vẫn chờ đoàn viên. Nắng xuân vàng trải hoa thềm, thanh bình xuân mới bình yên quê nhà. Thì thầm gió hẹn tuyết hoa, phủ cho kiến hết xót xa cõi này. Mùa xuân hoa tuyết bay bay, một trời nhung nhớ xuân gầy tuyết rơi. Tuyết lên đên cánh sầu đời, hoa xuân rụng trắng mây trời viễn phương. Tuệ Nga, Oregon, Tết Tân Sửu, ngày tuyết rơi, tháng 2, ngày 12, năm 2021.